Dạ, em chào chị Cát Tường, chào anh Quỳnh Linh và chào tất cả khán giả. Em tên là Xuân Trinh, em năm nay 23 tuổi, em đến từ Đồng Nai. Và hiện tại em đang là tiếp tân kiêm hành chính văn phòng cho một công ty thức ăn chăn nuôi. Bạn nam? Dạ, em tên là Trần Hoàng Thiện, em sinh ra lớn lên tại Đắk Lắk. Hiện tại em đang học tập và làm việc tại quận 7. Năm nay em 25 tuổi. Thôi để mình hỏi bạn nữ trước đi. Em có thể giới thiệu một chút xíu về năng lực của mình trước. Dạ, em giới thiệu ưu điểm của em trước là hiền, dễ thương, ngoan, lễ phép. Và nhược điểm thì khá là nhiều. Em khó ăn lắm, rồi dễ khóc lắm, khóc từ sáng đến chiều cũng được. Chuyện gì mà phải khóc từ sáng đến chiều? Giống như là em coi phim đi, em thấy cảm động xong cái em ngồi em khóc mà khóc tức tưởi luôn. Rồi 3-4 tháng sau mà em nghĩ lại cái bộ phim đó mà đúng vào cảm xúc em khóc tiếp. Chị không tin là tại sao em phải cần nhờ đến chương trình. Tại em học ngoại ngữ nên là bạn nam thì ít lắm, toàn là nữ không à. Rồi em cũng khó tính một chút. Với lại em có một đứa em trai là mới 4 tuổi thôi. Đi đâu cũng kè kè theo em hết. Rồi em ở nhà là em chăm ăn uống ngủ nghỉ hết. Nên là nhiều khi người ta nhìn vô ta tưởng em có con rồi. 20 mấy tuổi, 23 tuổi mà em trai mới 4 tuổi à? Dạ. Hay quá ha. Đó là lý do bạn ấy ế. Còn bạn lý do nào mà ế? Xung quanh cái môi trường của em làm việc học thì cũng nhiều bạn nữ rất là dễ thương. Nhưng mà cảm giác yêu á là không có. Không có luôn cảm giác. Vậy thì bạn cần tìm cái người nào để đúng cảm giác như bạn? Cái mối tình đơn phương của em á đến rất là bất ngờ. Tức là em học trên trường và em thấy bạn đó lạ tự nhiên cái mình nhớ người đó hoài á. Vậy thì bạn có một cái tiêu chuẩn nào chứ không lẽ mình thấy là lạ là mình thương? Dạ, tiêu chuẩn của em thì người bạn nữ vui tính, hòa đồng, nói chung là tiểu thư mà không tiểu thư. Em nói rõ chi tiết chút xíu đi, em bên đây hoang mang quá. Dạ, có những bạn nữ thì xuất thân gia đình cũng có giáo dục gia giáo, có điều kiện đó, nhưng mà ra đường người ta rất là sống hòa đồng, rất là gần gũi với bạn bè. Em thích những người bạn nữ đó. Tôi hiểu rồi, tức là tiểu thư mà không tiểu thư. Thế bạn nữ mình có mối tình nào chưa? Dạ, em trải qua 2 mối tình rồi. Một mối tình thì hồi năm lớp 9 lận. Còn mối tình thứ hai thì cách đây 2 năm. Thì ảnh hơn em là tới 10 tuổi lận. Nên là cái quan điểm nhiều khi nó cũng hơi bất đồng với nhau á. Giờ 2 tuổi là vừa không? Dạ được. Nhưng bây giờ đối với mối tình này em muốn là bao giờ mới cưới được? Dạ, thì em cũng chia sẻ với bạn nam luôn á. Là bây giờ em đang đi làm nhưng mà em cũng có ý định là sẽ đi du học. Thì không biết là bạn nam thấy làm sao? Căng rồi nha. Căng à. Dạ, người bạn nữ có chí cầu tiến thì em cũng rất là ủng hộ. Nhưng mà còn phải xem thử người ta đi về đi bao lâu rồi về. Chứ em sợ là người ta ra ngoài đó rồi cái suy nghĩ người ta thay đổi á. Đúng rồi, ta nói xa mặt cách lòng đó. Dạ, cái này em chỉ mới là dự tính thôi chứ em cũng chưa có chắc là sẽ đi hay không. Được rồi, nếu mà về anh xem lại anh đi theo em được thì đi luôn. Trời ơi, vụ này vui à. Anh này tôi chịu à. Rất là dễ thương. Dạ, em chào chị. Đi du học luôn. Có thể mình không cần thiết phải ra ngoài để đi học. Có thể đi làm hoặc là đi du lịch hay cái thứ gì đó. Đúng rồi, có nhiều việc mà. Cô này cô nói vậy thôi, hiểu không? Chứ thật ra nhiều khi kéo màn lên là bỏ ý định du học. Đó, ăn thua là cái năng lực của em thuyết phục làm sao cái tình kéo yêu. màn lên bỏ đi du học đó. Có nóng tính không? Dạ có. Có ghen không? Xưa thì em có ghen, mà đã lâu lắm rồi chưa có bạn gái nên không biết mình có. Bây giờ thí dụ như mà tình cờ đang chạy trên đường thấy bóng dáng một anh nào đó chở một cô mà y chang cô bạn gái của mình, lúc đó em sẽ xử trí như thế nào? Lúc đó em trước tiên em sẽ xem cái người bạn trai đó là ai đã. Rượt theo, dí theo. Nếu mà mình thấy bình thường quá thì thôi kệ, đi đâu đi. Đó là nghĩ thôi, chứ còn khúc đó là chạy vô dí ép xe tấp vô lề. Làm dữ vậy? Tôi biết mà. Người ta cứ bình tĩnh chạy theo, xong đi ngang chào em khỏe không rồi thôi đi về. Như vậy nó hay hơn, rồi từ từ tính. Bạn nữ có sợ bạn nam mà ghen như vậy bạn có chấp nhận không? Dạ, ghen nhưng mà có mức độ thôi, tại vì em cũng hay ghen. Em cũng ghen? Dạ. Em ghen sao? Ví dụ như là bạn trai mà đi chơi với em mà có tin nhắn hay là điện thoại đến mà không bắt máy hay là không nhắn tin mà giấu giấu giếm giếm là em nghi nghi vậy. Nghi là em làm gì? Em hỏi, em kêu cho em đặt tin nhắn với. Người ta không cho. Giận. Cái vụ tin nhắn này căng rồi nha, để tôi hỏi vụ tin nhắn này kìa. Chào em. Dạ. Cái điện thoại là một cái vật vô tri vô giác, mà đôi khi chính cái điện thoại đó nó làm tan rã nhiều mối tình. Vậy thì cái chuyện đây hết sức là nhạy cảm. Không, cái này là khi nào mà em thấy là nghi lắm á thì em mới đạp, chứ còn bình thường em sẽ không đụng vào điện thoại của bạn trai em. Không, dễ thương. Anh nơi kia cũng dễ thương lắm. Dạ. Dễ thương lắm. Hôm nay mình đi có ai đi theo ủng hộ mình không? Dạ, có 3 bạn. Ồ, 3 bạn. Ơi, chào ba em. Dạ, em chào chị Cát Tường, anh Huyền Linh với lại tất cả quý vị khán giả ở đây. Thấy
cậu bên bển như thế nào? Dạ, em thấy anh này nhìn cũng điển trai, nhìn mặt hiền, nói chuyện cũng vui vẻ nhưng mà hơi nhát một tí xíu, nhưng mà không sao. Trời, chưa chắc nhát đâu, nhiều khi hồi để coi mở màn lên là coi ào vô. Rồi bạn trai, bạn có đi với ai không? Dạ có cô em gái ruột của em, chị và những người bạn của em ở dưới ạ. Dạ chào cô. Dạ xin chào Quyền Linh, Dạ. Cát Tường. Dạ. Thì theo tôi á, tôi nhận xét á, nhìn cô gái này cũng đẹp. Cái đẹp là cái trời cho, còn cái duyên dáng mình tự tạo. Nhưng mà duyên dáng cô này cũng có cái tự tạo đó. Nhưng còn cái việc mà đi đến hay không á thì không cái gì quý hơn độc lập tự chọn. Dạ. Cảm ơn cô. Dạ cảm ơn cô. Cảm ơn người thân của hai họ. Đó. Bây giờ chúng ta kéo màn lên cho hai trẻ gặp nhau. Nào, mời các bạn. Anh chào em. Dạ. Anh có quà tặng em. Dạ rồi, em cảm ơn. Dạ. Cảm nhận về nhau thế nào khi mà bức màn kéo lên? Đầu tiên khi thấy em thì em rất là dễ thương. Anh muốn hỏi em câu đơn giản, em thấy anh có đen không? Dạ, không đen lắm. Mà anh thấy em bình thường hay là lạ? Em thì hơi lạ, gần được lạ rồi đó. Lạ là lạ làm sao anh? Lạ là hiếm thấy đó. Anh thấy về vấn đề du học của em thì sao anh? Chắc mình còn phải bàn lại đó. Nếu nói bây giờ mà sau này mình làm không đúng như vậy thì nó kỳ lắm. Dạ. Bạn trai làm gì nữa không? Đàn, sáo, ca, hát, nhảy rồi này kia. Rồi ca đi, giờ đứng lên ca một bài cho nó Bây giờ tỉnh ca. lên. 2, 3, bắt đầu. Từ khi quen em, anh đã biết bối rối vì những lúc thoáng ngã cười. Anh đã biết con tim yêu em mất rồi. Này người yêu ơi, xin em chớ quên. Mùa xuân trên cao, ngàn hoa lá lấp lánh nắng, nụ hôn thơ ngây chào em rồi. Em yêu kiều thiết tha, cho tình đắm say. Cuộc tình dài lâu, ngủ say, vòng tay em ai. Dạ thôi. Trời ơi, Tôi tưởng đâu đang nhìn quá. hát tự nhiên quay qua hát sau lưng người ta là Vậy sao? là sao? Thí dụ như là vòng tay em ái rồi hay là gì, tôi chờ đợi. Tôi né qua một bên rồi, không làm được gì hết trơn. Dạ, trong kịch bản ở nhà thì em làm nhiều thứ lắm mà. Làm gì đâu, kịch bản sao nói thử nghe coi, kịch bản là Mấy nay em ráng nâng tạ để mà tí hát em nâng bạn lên. Nâng bạn lên quay vài vòng cho nó hợp với cái bài hát. Giống như Lam Trường cái đúng không? Dạ. Trời, ấm được dễ mà. thương, quá dễ thương. Hồi nãy rung quá rồi, đúng rồi. Cảm nhận của em sao về giọng hát của ảnh? Dạ, hai nhiều tài liệu á. Cái này em mà quen cho em giữ hơi bị mệt. Người ta không tin em kìa, ta sợ giữ mệt kìa. Cái mối tình đầu của anh là rất là lâu rồi. Tới bây giờ thì cách cũng phải hơn 4 năm rồi. Thì rất là khó để mà mình tìm được người bạn gái. Bởi vậy cho nên khi mà anh tìm được rồi, anh sẽ không có dễ mà buông lơi hoặc là mình đi tìm cái mối tình khác. Cho nên thì nếu mà sau này mình có tiến xa thì em cứ yên tâm. Sau này có chuyện gì á thì lỗi lầm anh sẽ nhường cho em chứ không phải là của anh. Ủa gì vậy? Là gì? Là sao? Câu gì vậy? Có lộn Lỗi không? lầm em sẽ nhường cho em. Hả? Có chuyện nói lộn á. Là sao, là sao? Lộn rồi ông ơi. Ý em câu hồi nãy em nói á, tức là khi nào mà ví dụ như sau này mình không đến được với nhau á thì cái câu mà nói lời ra đi á sẽ nhường lại cho bạn gái nói trước. Cái ý của em là vậy. Cái câu của em muốn thuyết phục bạn gái em phải nói vậy nè: nếu hai đứa mình mà có đi xa hơn nữa thì sau này anh chắc chắn với em, nếu chúng ta có chia tay thì cái người gây ra lỗi là em, chứ anh là không bao giờ. Nói như vậy thì là mới từ người ta mới tự tin. Dạ cảm ơn chị. Anh không bao giờ gây ra lỗi đúng không? Chỉ có em là người gây ra Nói lỗi vậy nghe thôi. cho được chứ lỗi lầm em gánh chịu. Thông cảm nha. Nói vậy thôi. Bên Ở đàn đây trai đông, hơi bị bối rối chút xíu. đông thằng nữ mình trấn áp vậy thôi, chứ em nhìn đi đó, trên cái miệng cái mục ruồi ngay đó kìa, rồi cái tướng tá mà mấy người đẹp trai người ta gọi là đông doanh, có nghĩa là hay rồi điệu lắm em ơi. Thêm cái mục ruồi này Bên đây có một ruồi, bên kia cũng có một ruồi vậy. Một người duyên em. Bên đây cũng dễ thương bộ. ghê gớm, theo dữ cũng mệt mỏi lắm đó. Nhưng mà anh nói em nghe nha, theo anh đoán á là bên kia có thể là kèo trên đó nha. Kêu trên. Sắc sảo lắm đó. Cái này thì em không có lo. Có vợ mà nắm hết được không? Nắm gì anh? Nắm hết. Nắm đầu á. Nắm quyền lực trong gia đình đó hả chị? Nắm cái gì? Ông nghĩ nắm cái gì?
Dạ cái đó thì chắc chắn là sau này mình sẽ nam nữ thì nó cân bằng thôi, chứ không có, anh không có dám nói là anh gia trưởng cho gia đình, nhưng mà anh nghĩ là anh cũng không có đến nỗi mà để em phải gánh vác gia đình hay gì đó. Vậy đó. Thôi nói hồi Thôi nói bậy được bây giờ rồi. đó. Rất là dễ Chút bối thương. rối không hề nhẹ. Nào, để tay lên. Suy nghĩ thật kỹ nha. Hồi nãy giờ là những giây phút có cười, có lắng động. Với đàn trai là hơi bối rối vì Suy sắc nghĩ đẹp đấy. của cô ấy và sự sắc sảo của cô ấy. Chúng ta suy nghĩ và chờ đợi trong vòng 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết thời gian. Đẹp, rất đẹp. Đẹp đôi quá. Làm gì đứng nghiêm vậy? Nắm tay bạn gái. Cho anh xin phép nắm tay em. Dạ. Nhớ ra thì cũng xin hôn á, nhưng mà thấy ngại quá. Gì đâu ngại. Đâu ngại. Dạ thôi nắm tay được rồi anh. Nắm tay rồi tí về không? Vậy là có kịch bản ở nhà hết rồi. Kịch bản có một cái kết rất là có hậu. Chúc hai bạn hạnh phúc. Và đây là chiếc vé để xem phim để các bạn có thể nhiều thời gian tìm hiểu nhau hơn. Đây, gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Dạ em xin cảm ơn anh và chương trình anh chị. Nắm tay bạn gái dắt đi xem phim. Hồi ước hết lên rồi. Thay mặt đàn trai, cảm ơn đàn gái rất nhiều. Đàn trai chúng tôi đã làm hết sức mình. Được. Nói chung là nhan sắc là hai người đều chịu nhau. Ngang Cô tài này ngang sắc. cổ chỉ ngại anh này đẹp quá là lăng nhăng, còn cô đi theo cô giữ mệt. Cô này cũng rất sắc sảo. Đúng rồi. Thông minh. Hy vọng rằng họ sẽ là một cặp đôi hoàn hảo. Còn bây giờ thời gian phát sóng nó hết. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Hãy nhớ giờ phát sóng chúng tôi 15 giờ 20 Chủ nhật và 22 giờ 30 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Mọi thông tin quý vị có thể xem trên kênh fanpage Bạn Muốn Hẹn Hò và xem lại chương trình trên kênh YouTube MCV Media, và đừng quên nhấn subscribe. Và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng công ty MCV hợp tác sản xuất.